bạn còn yêu Phùng Thiệu Phong nữa không? Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh khiến cả khán phòng lặng đi. Trong một chương trình truyền hình đặc biệt về nghệ sĩ Hoa ngữ, nơi những ngôi sao được mời đến để chia sẻ không chỉ về sự nghiệp mà còn về đời sống cá nhân, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong bộ váy trắng giản dị, mái tóc dài thả nhẹ, gương mặt mộc mạc nhưng rạng rỡ. Cô toát lên khí chất thanh thuần, vừa dịu dàng vừa kiên cường, đúng như hình ảnh mà khán giả luôn yêu mến suốt bao năm qua. Chương trình đi được hơn nửa, người dẫn bắt đầu đặt ra những câu hỏi cá nhân. Ai cũng biết, đó là khoảnh khắc khán giả chờ đợi, câu chuyện về cuộc hôn nhân đã qua với Phùng Thiệu Phong. Và rồi, MC mỉm cười, chậm rãi hỏi một câu thẳng thắn nhưng đầy ẩn ý. Lệ Dĩnh, khán giả vẫn luôn quan tâm một điều, sau tất cả, bạn còn yêu Phùng Thiệu Phong nữa không? Cả khán phòng như nín thở, ánh đèn chiếu thẳng vào gương mặt cô, khiến từng cái chớp mắt, từng hơi thở đều trở nên rõ ràng. Triệu Lệ Dĩnh thoáng cúi đầu, câu hỏi tưởng đơn giản, nhưng lại chất chứa cả một hành trình dài đầy sóng gió, hạnh phúc xen lẫn tổn thương. Khoảnh khắc ấy, những thước phim ký ức như ùa về trong tâm trí cô. Lần đầu gặp nhau trên phim trường, ánh mắt anh ấm áp và tinh nghịch. Ngày cưới giản dị nhưng tràn đầy hạnh phúc, khi cả hai nắm tay nhau nói lời thề ước. Những đêm dài cô mang thai, anh lặng lẽ ngồi bên giường, nắm tay cô mà không rời. Rồi cả những trận cãi vã, bất đồng, im lặng kéo dài khiến họ dần xa nhau. Và cuối cùng là tờ giấy ly hôn, khép lại một đoạn tình yêu mà nhiều người tưởng sẽ là mãi mãi. Khán giả nhìn thấy trong đôi mắt cô lóe lên một tia sáng, rồi vụt tắt. Triệu Lệ Dĩnh ngẩng đầu, đôi môi khẽ run run, cô hít một hơi thật sâu rồi nói, giọng bình tĩnh nhưng chứa chan tình cảm, nếu bảo rằng không còn yêu, thì có lẽ là không đúng. Tình cảm ấy đã từng rất sâu đậm, nó để lại dấu ấn trong trái tim tôi và có lẽ sẽ không bao giờ biến mất, nhưng tình yêu không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với việc có thể ở bên nhau. Chúng tôi đã đi qua những tháng ngày đẹp nhất, cũng đã trải qua những tổn thương. Hôm nay, khi nhắc đến anh ấy, tôi không còn trách giận nữa. Tôi chỉ còn lại sự biết ơn, bởi vì nhờ có anh, tôi mới có một đứa con tuyệt vời, mới có những ký ức đẹp không gì thay thế được. Yêu, có lẽ vẫn còn, nhưng yêu và có thể cùng đi tiếp trên con đường hôn nhân là hai chuyện rất khác nhau. Khán giả rơi lệ, câu trả lời vừa dứt, cả khán phòng im lặng, một vài giọt nước mắt đã lăn dài trên má khán giả. Người ta không ngờ, sau tất cả những sóng gió, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ được sự chân thành, dịu dàng đến vậy. Có khán giả thì thầm, đây mới là Lệ Dĩnh mà chúng ta yêu, một người phụ nữ dám yêu, dám sống thật với trái tim mình. Trên mạng xã hội, ngay sau khi chương trình phát sóng, hàng loạt bình luận xuất hiện, tôi khóc rồi, câu nói, yêu và có thể đi cùng nhau là hai chuyện khác nhau, quá đau lòng. Triệu Lệ Dĩnh thật sự bao dung, không trách móc, chỉ còn lại tình yêu và sự biết ơn. Phùng Thiệu Phong, anh có nghe thấy không? Người phụ nữ này vẫn còn tình cảm với anh đấy. Điều khiến mọi người xúc động hơn nữa là sau đó, phóng viên đã bắt gặp Phùng Thiệu Phong đang theo dõi chương trình trực tiếp từ hậu trường một bộ phim anh tham gia. Khi câu hỏi ấy vang lên, anh ngồi lặng, mắt nhìn chằm chằm vào màn hình. Và khi nghe câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh, đôi mắt anh đỏ hoe. Một đồng nghiệp kể lại, anh ấy đã rời phòng thu sớm, không nói một lời. Nhưng chúng tôi đều biết, trái tim anh ấy chắc chắn đang rung động dữ dội. Trên tài khoản mạng xã hội cá nhân, Phùng Thiệu Phong không đăng gì ngoài một dòng ngắn gọn, có những lời, chỉ cần một lần nghe cũng đủ để nhớ cả đời. Những bàn tán không dứt sau chương trình, truyền thông rầm rộ phân tích, một số bài báo giật tít Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận vẫn còn yêu Phùng Thiệu Phong. Câu trả lời khiến hàng triệu khán giả bật khóc. Liệu đây có phải tín hiệu tái hợp? Fan hâm mộ thì không ngừng bàn luận, nhiều người kêu gọi họ hãy cho nhau thêm một cơ hội. Nhiều người khác lại cho rằng, có thể họ không quay lại, nhưng ít nhất giữa họ vẫn tồn tại sự tôn trọng và tình yêu thương. Trong giới giải trí, nơi xì căng đan và tin đồn luôn làm mờ mắt công chúng, câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh giống như một cơn gió mát lành. Nó không phô trương, không kịch tính, nhưng lại thật đến mức lay động. Cô không phủ nhận tình yêu, cũng không tô vẽ sự thật. Cô dũng cảm thừa nhận những gì đã qua, dũng cảm nói rằng mình vẫn còn yêu, nhưng đồng thời cũng đủ trưởng thành để hiểu rằng tình yêu đôi khi không thể vượt thắng tất cả. Và chính sự thật thà ấy đã khiến khán giả khóc. Họ khóc vì tình yêu đẹp nhưng dở dang, khóc vì sự trưởng thành đôi khi đồng nghĩa với đánh mất, và khóc vì nhận ra rằng ở đâu đó vẫn có một người phụ nữ yêu hết lòng nhưng chọn buông tay để người mình yêu và chính mình không bị tổn thương thêm. Câu hỏi, bạn còn yêu Phùng Thiệu Phong nữa không? Tưởng như chỉ là một thử thách nhỏ trong một talk show, nhưng câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành khoảnh khắc đi vào lòng khán giả. Nó không chỉ nói về tình yêu của hai ngôi sao mà còn phản chiếu tình cảm của biết bao người ngoài đời. Tình yêu đôi khi vẫn còn đó, nhưng duyên phận đã khác. Và rồi, giữa ánh đèn sân khấu và những giọt nước mắt lặng lẽ, người ta lại thấy một chân lý giản đơn. Có những tình yêu không cần danh phận, không cần danh nghĩa, chỉ cần biết rằng trong tim ta, nó vẫn ở đó là đủ. Sau khi chương trình phát sóng,
Phùng Thiệu Phong gần như thức trắng cả đêm. Anh ngồi trong căn phòng khách sạn vắng lặng, tay cầm chiếc điện thoại, liên tục tua đi tua lại đoạn video nơi Triệu Lệ Dĩnh nói yêu, có lẽ vẫn còn, nhưng yêu và có thể cùng đi tiếp trên con đường hôn nhân là hai chuyện rất khác nhau. Mỗi lần nghe lại, trái tim anh lại nhói đau. Anh tự hỏi, tại sao khi còn bên nhau, anh không đủ kiên nhẫn, không đủ bao dung để giữ cô lại? Tại sao đến khi mất đi, anh mới hiểu rằng trong tim cô vẫn còn một chỗ dành cho mình? Cả đêm ấy, Phùng Thiệu Phong không thể chợp mắt, anh viết đi viết lại vài dòng trong sổ tay, rồi lại xóa, lại viết. Rốt cuộc, đến khi trời sáng, anh quyết định công khai bày tỏ. Trên tài khoản mạng xã hội chính thức, Phùng Thiệu Phong đăng một bức ảnh. Đó là hình bóng anh và Triệu Lệ Dĩnh từ phía sau khi cả hai nắm tay nhau trong một lần đi dạo cùng con trai. Không rõ ai là người đã chụp, nhưng ánh hoàng hôn bao phủ lên cả ba khiến bức ảnh trở nên ấm áp lạ thường. Kèm theo đó là dòng chữ ngắn gọn nhưng đầy ám ảnh. Có những lời tôi đã nghe, có những giọt nước mắt tôi đã thấy. Giá như năm đó tôi đủ dũng cảm giữ chặt lấy tay em. Lệ Dĩnh, nếu tình yêu vẫn còn, liệu chúng ta có thể bắt đầu lại từ đầu? Ngay lập tức, mạng xã hội bùng nổ, hàng triệu lượt chia sẻ, hàng ngàn bình luận tràn ngập. Anh ấy thật sự muốn quay lại sao? Trời ơi, tôi đang khóc đây. Một lời tỏ tình muộn màng, nhưng chân thành quá. Nếu Lệ Dĩnh đọc được, liệu cô ấy sẽ trả lời thế nào? Nhiều fan ghép hai đoạn lại, lời Triệu Lệ Dĩnh trên sóng truyền hình và dòng trạng thái của Phùng Thiệu Phong, rồi viết chú thích, một bên nói vẫn còn yêu, một bên hỏi liệu có thể bắt đầu lại, đây chẳng phải định mệnh hay sao? Không lâu sau, cánh paparazzi tung ra loạt ảnh chấn động. Phùng Thiệu Phong xuất hiện trước căn hộ của Triệu Lệ Dĩnh. Anh mặc đồ giản dị, đội mũ lưỡi chai che nửa gương mặt, nhưng ai cũng nhận ra. Anh đứng trước cửa khá lâu, tay cầm một bó hoa trắng, loài hoa mà cô từng rất thích. Ít phút sau, cửa mở, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện, gương mặt thoáng bất ngờ. Hai người nhìn nhau, không ai nói gì, nhưng ánh mắt chứa đựng quá nhiều điều. Con trai họ, bé Hướng Tường, từ trong nhà chạy ra, vui mừng ôm lấy cha. Khoảnh khắc ấy, ống kính máy ảnh bắt trọn, ba người đứng cạnh nhau, không cần diễn giải nhưng trông chẳng khác gì một gia đình hạnh phúc trọn vẹn. Dù hình ảnh được lan truyền khắp nơi, cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đều không đưa ra bất kỳ phản hồi chính thức nào. Cả hai giữ im lặng, như thể muốn để mọi thứ tự nhiên. Họ đã có một cuộc trò chuyện thẳng thắn, không ai biết kết quả sẽ ra sao, nhưng ít nhất cả hai đã chịu ngồi lại cùng nhau nhìn về những điều đã qua. Khán giả vốn từng tiếc nuối cho một cuộc tình đẹp nhưng dở dang, giờ đây lại bùng lên hy vọng đứa trẻ có thể lớn lên trong vòng tay đầy đủ tình yêu thương của cả cha lẫn mẹ. Hy vọng rằng sau tất cả sóng gió, điều còn lại chỉ là sự bao dung và thấu hiểu. Trên mạng, một bình luận được chia sẻ nhiều nhất: tình yêu thật sự không bao giờ biến mất, nó có thể ngủ yên, có thể bị vùi lấp bởi thời gian và những tổn thương, nhưng một khi cả hai vẫn còn cảm xúc, chỉ cần một khoảnh khắc, nó sẽ sống lại, rực rỡ như thuở ban đầu. Câu trả lời của Triệu Lệ Dĩnh khiến khán giả rơi nước mắt. Lời đáp lại của Phùng Thiệu Phong làm hàng triệu trái tim thổn thức. Và rồi, cuộc gặp gỡ bất ngờ trước cửa nhà đã trở thành một trong những hình ảnh gây chấn động nhất làng giải trí Hoa ngữ. Liệu họ có thể hàn gắn? Liệu một gia đình đã từng tan vỡ có thể viết tiếp chương mới? Không ai có câu trả lời chắc chắn, nhưng ít nhất khán giả đã nhìn thấy tình yêu vẫn còn đó, tình yêu mà không phải ai cũng có cơ hội tìm lại sau khi đã đánh mất. Và như thế, câu chuyện tình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa trở thành đề tài khiến cả châu Á lặng người, chờ đợi cái kết mới, một sự đoàn tụ hay một lời tạm biệt mãi mãi.